Viếng thăm Kỳ Viên Đại Tịnh Xá. Do tôn giả Sariputta báo tin trước, nên Đức Phật và tăng đoàn mới đến địa đầu kinh thành Savatthi, thì trưởng giả Sudatta và hoàng tử Cheta đã đón. Nhìn tướng hảo quang minh quý phái của Đức Phật và đoàn sa môn trang nghiêm thanh sáng, thông dong tự tại, từng bước một kéo dài xa mút, trưởng giả Sudatta xúc động bồi hồi, hoan hỷ đến chảy nước mắt. Hoàng tử Cheta thì đứng lặng người, một niềm tôn kính thiêng liêng đã đến với ông. Này ông trưởng giả lấy vàng đổi đất, này vị hoàng tử hào phóng cúng dường vườn cây xinh đẹp, Như Lai biết công đức của hai vị rồi. Đức Phật dừng lại, mỉm nụ hoa sen nói chuyện với hai người. Bây giờ thì các vị về trước đi. Như Lai và tăng đoàn muốn gieo duyên trì bình khất thực đầu tiên tại thủ phủ danh tiếng này. Thế rồi các vị trưởng lão nhanh chóng hội ý, chia ra các ngã đường. Con rồng vàng chợt bị ngắt từng khoảng rất đẹp mắt, tuần tự rẽ sang các lối khác nhau. Đức Phật tôn giả Sariputta Ananda với chừng 100 vị tỳ khưu đi vào con lộ chính, dẫn vào trung tâm thành phố. Như thường lệ, bất kể giàu nghèo sang hèn không phân biệt, củ khoai, củ sắn, muỗng cơm, muỗng cháo, chút curry, lát bánh bột hấp gì. Đức Phật và tăng đoàn đều trân trọng thọ nhận như nhau. Đến trưa mới về đến Kỳ Viên Đại Tịnh Xá. Những đoàn khác cũng tuần tự trở về như những cánh chim vàng khuất dần trong vườn cây xanh. Hình ảnh Đức Phật và 500 vị tỳ khưu y bát trang nghiêm, râu tóc sạch sẽ, rải đều khắp kinh thành là một biến cố trọng đại tại đất nước Kosala hùng cường nhất vùng Tây Bắc này. Thọ thực rồi nghỉ ngơi tại hương thất một lát. Đức Phật, tôn giả Sariputta Ananda, trưởng giả Sudatta, hoàng tử Cheta đi tản bộ nhìn ngắm các nơi. Công trình tuy chưa hoàn thành, nhưng Đức Phật cũng hình dung ra được cái tầm vóc kỳ vĩ của nó. Khuôn viên vườn rừng rất rộng, đi đến mấy khắc mới hết đất. Đâu đâu thầy thợ cũng đông đúc, và họ làm việc khá yên lặng. Các công trình chính và phụ có lẽ nhiều gấp 3 lần Trúc Lâm. Các chi tiết, cảnh, lối đi, ghế đá, vườn cỏ, ven hồ, ven suối được thực hiện rất thanh giản, tự nhiên nhưng không kém phần công phu và nghệ thuật đang được hình thành đây đó. Nội thất, tiện nghi sinh hoạt các nơi đều được sử dụng vật liệu chắc bền, được tính toán rất kỹ lưỡng. Nhà hội, nhà giảng rất rộng, cao, thoáng mát, có cả hàng trăm cánh cửa vuông tròn phối hợp hài hòa hoa văn, hoa tiết đặc trưng nghệ thuật kiến trúc của thời đại. Một số phòng tắm lại có cả lò sưởi, có ống khói cao, sẽ được đốt bằng củi thơm. Bệnh viện nghe nói sức chứa khoảng 100 giường, rất tiện nghi sạch sẽ, và sẽ tuyển dụng thầy thuốc chuyên môn chăm sóc quản lý điều hành. Nói tóm lại, không những ông triệu phú tiêu pha tiền rừng bạc bể, mà còn cả chất xám trí não của ông, của thợ thầy, của hoàng tử Cheta, và nhiều nhất có lẽ là tôn giả Sariputta nữa. Trở lại hương phòng, Đức Phật nhận xét: công trình dẫu chưa xong nhưng có vẻ rất hoàn mỹ. Này Sudatta, giáo pháp của Như Lai phát triển được ở đất nước này thì công đức của ông là đệ nhất. Hoàng tử Cheta sau khi hùng góp rừng cây thì cũng nên tìm hiểu về giáo pháp để mang đến an lạc và hạnh phúc cho mình. Cuối cùng Như Lai tán thán cả ông Sariputta nữa, cố vấn và tham mưu cho công trình kỳ đặc như thế, với hàng ngàn chi tiết kiến trúc phức tạp mà đâu đó hài hòa xích sao bắt mắt, cũng không dễ dàng gì. Ngoài công sức của các kiến trúc sư chuyên môn, chắc ông cũng phải lao tâm khổ tứ nhiều lắm đấy. Tỳ khưu Ananda rất tinh tế phát biểu. Nhà hội và hương phòng của Đức Tôn phản phất đường nét cung đình. Tôn giả Sariputta cười vui. Đúng vậy, ở đây còn có sự góp ý của hoàng tử Cheta nữa đấy. Ngoài ra, nhóm này
Nhóm thầy kiến trúc phụ trách chính lại được mời từ Gandhara xuống. Đa phần đã tốt nghiệp nhiều năm từ trường đại học kiến trúc Takasila, nên họ biết rõ công việc của mình. Mọi người ai nấy đều hoan hỷ. Hôm sau, trưởng giả Surata và có cả hoàng tử Cheta hùng góp tổ chức buổi cúng dường lớn lên Đức Phật và tăng đoàn giữa rừng cây. Trưởng giả Surata cung kính mở lời: Bạch Đức Thế Tôn, chúng đệ tử phải sắp đặt thiết lễ cúng dường kỳ viên đại tịnh xá như thế nào cho đúng với pháp và luật. Này Surata, ông hãy khởi tâm cúng dường đến cho tăng chúng 10 phương cả hiện tại và tương lai. Câu nói của Đức Phật thế là như bản giao kèo để ông trưởng giả trao quyền sử dụng cơ sở mà không chuyển nhượng quyền sở hữu chủ. Làm lễ rót nước lên tay Ngài như ở Trúc Lâm. Cũng từ câu nói khôn khéo ấy, quyền sử dụng kỳ viên đại tịnh xá không giới hạn ở Đức Phật và tăng đoàn ở đây, mà cho tăng chúng 10 phương. Như vậy, trưởng giả Surata vẫn là sở hữu chủ, và kỳ viên đại tịnh xá ông chỉ cho giáo đoàn mượn dùng, cho mượn vĩnh viễn. Ngày hôm sau, trưởng giả Surata cúng dường đặt bát Đức Phật và tăng đoàn tại Tư Gia. Ông đã cho mời hàng trăm nhân sĩ trí thức, bạn bè thân hữu đến cùng nghe pháp. Thọ thực xong, chư tăng trở lại kỳ viên giữa đại sảnh lớn rộng. Chỉ còn tôn giả Sariputta và Ananda đứng hầu. Đức Phật thuyết một thời pháp giản dị, nói về hạnh phúc của đời người, đặc biệt nhấn mạnh về cư sĩ tại gia. Này chư vị, Đức Phật nói, một người cư sĩ tại gia có chánh tín, có đạo tâm, có một đời sống trong lành và hiền thiện. Họ được thọ hưởng 4 loại hạnh phúc thuộc về vật chất ở trên thế gian này. Đó là hạnh phúc sở hữu của cải tài sản chân chánh, hạnh phúc được sử dụng, thọ dụng của cải tài sản chân chánh, hạnh phúc không có mang công mắc nợ ai, và cuối cùng là hạnh phúc không bị người đời chê cười khiển trách. Thế nào là hạnh phúc sở hữu của cải tài sản chân chánh? Ở đây người cư sĩ tại gia tạo nên của cải tài sản bằng chính mồ hôi sức lực của mình, bằng nỗ lực cần chuyên thức khuya dậy sớm, bằng chính nghề nghiệp chân chánh của mình, chứ không phải do trộm cắp, do làm ăn phi pháp, do mưu kế, do thủ đoạn mang trá lọc lừa. Nhờ nghĩ vậy nên người cư sĩ cảm thấy hân hoan thỏa thích. Đấy là hạnh phúc thứ nhất trong cuộc đời này. Thế nào là hạnh phúc được sử dụng thọ dụng của cải tài sản chân chánh? Nhờ sở hữu của cải tài sản chân chánh nên chi phí ăn ở, tiêu dùng mọi việc trong gia đình, mua sắm các tiện nghi sinh hoạt, xây nhà, dựng cửa, cưới vợ gả chồng cho con cái, lễ hội, kỵ dỗ, tiệc vui. Người cư sĩ cảm thấy tâm hồn mình nhẹ nhàng thanh thản, thỉnh thoảng lại còn biết giúp đỡ những người nghèo khổ, tâm vị tha, lại có cơ hội nảy sanh. Ngoài ra, người cư sĩ cũng biết dành dụm một khoản nhỏ để cúng dường sa môn đạo sĩ, hầu tích lũy phước báo cho mai sau với tâm thọ thích mãn nguyện. Đấy là hạnh phúc thứ hai trên thế gian này. Thế nào là hạnh phúc? Vì không mang công mắc nợ. Người tốt, người hiền, người có đời sống đạo đức, hễ mang công mắc nợ thì đêm ngày trăn trở, ăn không ngon ngủ không yên, canh cánh bên lòng, và ngọn lửa hổ thẹn khó chịu cứ âm ỉ thiêu đốt từng khắc từng canh. Do vậy không mang một món nợ lớn nhỏ nào thì tâm hồn yên ổn mát mẻ, tháng ngày thanh bình và an lạc. Đây được gọi là hạnh phúc thứ ba trong cõi nhân sinh. Thế nào là hạnh phúc không bị người đời chê trách khiển trách? Đây là do đời sống của người cư sĩ tại gia có tàm có quý, biết giữ gìn thân khẩu ý trong cư xử với gia đình thân quyến, lúc giao tiếp ứng xử với bạn bè xã hội. Họ luôn hòa nhã, nhu thuận, chân tình, nên không có gì phải ăn năn hối hận, bất an hoặc sợ hãi. Nghĩa là từ cử chỉ, hành động, lời nói, tiếng nói đến tâm niệm tư duy, họ đều không có lầm lỗi,
không ai có thể cười chê hoặc khiển trách được. Đây được gọi là hạnh phúc thứ tư. Này chư vị, trong 4 loại hạnh phúc ấy, hạnh phúc thứ tư là cao quý, cao thượng nhất, vì nó là cánh cửa mở để bước vào kho tàng giáo pháp của Như Lai. Người không có lầm lỗi về thân, không có lầm lỗi về khẩu, không có lầm lỗi về ý, là đã sống một đời sống có quy giới lành mạnh, ngũ giới, đã có 10 hạnh lành tốt đẹp thập thiện. Nhờ vậy tâm vị ấy trong sạch thanh khiết, ví như mảnh đất tâm đã được phát quang lùm bụi, đã được dọn dẹp sạch sẽ cỏ rác. Từ đây vị ấy có thể gieo lên đấy những hạt giống lành, được tưới nước, thêm phân, chăm bón công phu, thì đời này đời sau hoa trái sẽ sum xê, tha hồ thu hoạch mùa màng bội thu thịnh mạng. Trưởng giả Sudatta chợt nói: bạch Đức Thế Tôn, từ lâu sống dựa bụi đời, làm ăn buôn bán, đệ tử cảm thấy mình có nhiều lỗi lầm về thân, về khẩu, về ý. Nay nhờ thời pháp này, đệ tử nguyện sẽ cố gắng sống cho tốt hơn. Tuy nhiên, đệ tử chưa rõ sự giống nhau khác nhau cao thấp giữa trì giới và bố thí. Còn nữa, bố thí đến người nghèo khổ, cúng dường đến Đức Phật và chư Tăng, phước quả sẽ như thế nào? Này Sudatta, Đức Phật giảng giải: ông là người quảng đại, giàu lòng nhân ái. Lúc chưa gặp Như Lai, ông đã biết thương tưởng, đùm bọc những người nghèo khổ bất hạnh, đã biết trợ cấp đến những người cô độc cô quạ. Phước báo của sự tế độ ấy sẽ giúp ông hưởng được sung mãn vật chất nhiều đời. Ông cũng đã cúng dường vật thực đến Như Lai và đệ tử của Như Lai, hội chúng thanh tịnh, thì phước báo của sự cúng dường ấy lại càng lớn hơn nữa. Vì sao vậy? Vì không những được thọ hưởng sung mãn vật chất mà còn gieo duyên với đạo và giải thoát. Hôm qua Như Lai lại gợi ý ông cúng dường toàn bộ công trình xây dựng Kỳ Viên Đại Tịnh Xá cho 10 phương tăng, là Như Lai muốn cho phước báo ông càng vĩ đại hơn nữa. Vì sao vậy? Vì thiết kế tu viện, xây dựng tịnh xá, cốc liêu chư tăng có nơi sinh hoạt, ăn ở đàng hoàng, phước báo ấy còn lớn hơn cả cúng dường cho Như Lai. Này Sudatta, Đức Phật giảng tiếp: giáo pháp của Như Lai cần người kế thừa để phát triển xa rộng, và chính 10 phương tăng sẽ làm việc ấy. Còn nữa, những hạt giống do 10 phương tăng gieo trồng nơi này nơi khác sẽ kế tục tồn tại nhiều ngàn năm trên châu Diêm Phù Đề này, cùng những châu lục khác nữa. Ông phải tự hiểu nhân quả kỳ diệu ấy để hoan hỷ rằng mình đã làm được một việc lành hy hữu. Tuy nhiên, dù có lớn lao cách mấy, dù có hy hữu cách mấy, thì tất cả sự bố thí như tế độ, bố thí như cúng dường, tu viện, Như Lai chư tăng 10 phương vẫn không bằng quy tam bảo. Tại sao vậy? Vì khi sung mãn vật chất, do thọ hưởng phước quả, con người sinh ra giải đãi về thiện pháp, thích đời sống hưởng thụ, tham đắm ngũ trần, dễ bị lưu lạc đường về. Quy tam bảo chính là sự quy hướng chân chánh cho chiếc thuyền đời này. Thọ trì ngũ giới sau khi quy tam bảo lại còn thù thắng hơn nữa, vì lúc ấy là đang bước đi trên con đường chân chánh, hoàn thiện bản thân. Tu tập định tâm từ thì còn hơn cả ngũ giới, vì có ngũ giới mới có định, mà định tâm từ thì đem lại mát mẻ an vui cho mình và cho người, cho phi nhân, cho chư thiên ở xung quanh nữa. Và cuối cùng tối thượng hơn tất cả phước báo là tu tập tuệ quán, thấy rõ bản chất vô thường vô ngã của chư pháp, để giải thoát tất thảy đau khổ trong 3 cõi 6 đường. Sau thời pháp sách tấn khích lễ, gia đình trưởng giả Sudatta, hàng chục gia nhân và hàng trăm vị khách đồng xin được thọ trì quy giới. Mới 2 ngày ở Kỳ Viên mà luồng gió trong lành của giáo pháp Đức Thế Tôn đã thổi khắp kinh thành Savatthi và cả miền ngoại ô. Nhiều thành phần giai cấp khác nhau tìm đến nghe pháp. Tuy nhiên Đức Phật chỉ thuyết 3 thời vào 3 buổi chiều, còn 2 buổi chiều khác Ngài giao cho tôn giả Sariputta. Và cũng như thường lệ, buổi tối Đức Phật giáo giới chư tăng.
Đặc biệt, Ngài nói đến đặc điểm văn hóa, tín ngưỡng của từng vùng, miền, có những phong tục, tập quán giống nhau, khác nhau ra sao, có cái còn tốt đẹp, còn ích dụng cho đạo đức nhân gian thì chưa nên đụng chạm đến. Nếu nó liên hệ đến giáo pháp thì phải linh động uyển chuyển, khai triển ra, mở rộng thêm. Có cái quá tối tăm ngu muội thì nên nhẫn nại nhiều ngày, nhiều tháng, để giáo giới giá trị nào mà đã trở thành phổ thông, đã trở thành thước đo đạo đức xã hội, thì đệ tử của Như Lai phải biết tôn trọng. Điều nào mà mọi người cười chê thì đấy cũng được xem như cấm giới, điều luật phải thọ trì lúc ứng xử giao tiếp. Khuya Đức Phật thuyết pháp cho chư thiên dạ xoa phi nhân thọ thần ở trong vùng. Trời Sakka xuống đảnh lễ vấn an sức khỏe Ngài, rồi chỉ thị tứ đại thiên vương hộ trì tăng chúng. Phạm Thiên Sambati hào quang sáng rực cả một vùng xuống đảnh lễ thăm viếng người bạn cũ, chào mừng và vô cùng hoan hỷ khi thấy giáo pháp được phát triển đến quốc độ Kosala này. Suốt một tuần lễ, rất nhiều người hoan hỷ xin quy. Thỉnh thoảng có vài cuộc chất vấn gay gắt vì bất đồng quan điểm tư tưởng. Đức Phật cũng chỉ mỉm cười không đáp. Và rồi tôn giả Sariputta giải quyết êm xuôi việc ấy. Đại đức Ananda rất ngưỡng mộ vị pháp huynh của mình như chiếc bóng không rời, cứ hỏi han giáo pháp luôn. Hôm kia, một số trong nhóm 30 vị tỳ khưu Payawa từ miền Tây Bắc và cực Bắc Kosala dẫn theo hơn 100 tân tỳ khưu tìm về đảnh lễ Đức Phật và vấn an sức khỏe của Ngài. Họ rất vui mừng thấy chư tăng đông đảo và công trình vĩ đại của kỳ viên. Đức Phật cặn kẽ hỏi han việc hoàng hóa. Họ cho biết là chỉ phát triển ở một số thị trấn dân cư đông đúc. Càng đi xa thì đất rộng người thưa, đa phần họ quá nghèo khổ, sự khất thực rất khó khăn. Đôi khi đi cả ngày chỉ gặp mấy chòi lá ở sườn đồi chân núi. Lại nữa, những loại tín ngưỡng nhân gian như thờ thần, thờ ma quỷ, thờ rắn, thờ bò, thờ dâm tượng sinh thực khí và cả những hình thức khổ hạnh cực đoan đã ăn sâu mọc rễ trong quan niệm, tập quán, trong sinh hoạt, nên họ rất khó tiếp cận giáo pháp trong sáng lành mạnh, cần sự hỗ trợ, nỗ lực tự thân hơn là khẩn cầu tha lực của chúng ta. Đức Phật sắp tấn họ, bảo đấy là tình hình khó khăn chung, đoàn tuyên giáo nào cũng có những trở ngại tương tự. Đức Phật cũng lưu ý là những tỳ khưu còn yếu về pháp học pháp hành thì chưa nên đi hoàng hóa, họ cần thời gian dài ngày để tu học. Thế rồi Đức Phật bảo tôn giả Sariputta giáo giới cho 100 tân tỳ khưu. Thấy công việc ở đây cũng tạm yên, Đức Phật chuẩn bị lên đường, thì trưởng giả Sudatta dẫn đến một người phục sức sang trọng, tướng mạo đẹp đẽ. Ông quỳ thưa: Bạch Đức Thế Tôn, đây là thanh niên Supoti tu Bồ Đề, em trai của đệ tử. Suốt một tuần nay y chăm chú lắng nghe giáo pháp, trí không rời giáo pháp, tâm không rời giáo pháp, cảm thấy hân hoan thỏa thích. Bây giờ em trai của đệ tử muốn xin xuất gia sống đời phạm hạnh, ngưỡng mong Đức Thế Tôn thế độ cho y. Quán căn cơ Đức Phật biết rõ thanh niên này đã tu hành cách đây 15 đời đức chánh đẳng giác. Từ thuở Đức Phật Padummutara, ông ta là đạo sĩ Nanda nổi danh 10 phương. Sau này thanh niên này sẽ là vị tỳ khưu thích sống ở núi rừng, được coi là bậc ly dục đệ nhất. Đức Phật mỉm nụ hoa sen gật đầu, nói vài lời giáo giới, rồi bảo hai vị đại đệ tử chuẩn bị cho Supoti thọ giới ngay, có ngày chứng minh. Nhìn vị tân tỳ khưu y bát, tướng mạo trang nghiêm như đã từng xuất gia lâu năm, Đức Phật sắp tấn: Này Supoti, ông có căn cơ sâu dày, vậy hãy sống đời phạm hạnh thiêng liêng trong sạch. Bây giờ hãy cùng đi với Như Lai về Trúc Lâm Tịnh Xá. Rồi Ngài cắt đặt tiếp: Như Lai còn rất nhiều công việc ở Rajagaha và Vesali, nên Sariputta thay mặt Như Lai cùng với Devadatta, Mahanama, Kimbila, Paga
phải ở lại đây để trông coi hội chúng này. Cùng về Trúc Lâm Như Lai chỉ có Ananda Anuruddha, Tân Tỳ Khưu Subhuti và thị giả Upawana mà thôi. Lúc nào đến được Vesali, Như Lai sẽ hội ý với các vị trưởng lão vùng ấy, sẽ bổ túc thêm các vị A-la-hán có nhiều năng lực để duy trì và phát triển kỳ viên.